Cả nhà ơi, trời ơi sao quá. Hôm nay em định làm hoa sâm mà cái này làm sao mà nó cao thế nhỉ? Mọi người chờ chút nha, setting bị lỗi một chút. Ngày hôm nay thì em định làm hoa nhân sâm các bạn ạ. Có nhìn thấy không nào? Đây, nói chung là đó. Để làm hoa nhân sâm thì đầu tiên là phải có một củ sâm. Củ sâm này là em đã ngâm rượu được khoảng 1 ngày 1 đêm rồi các bạn. Và sâm này thì ngâm rượu nó sẽ mềm ra một chút. Và đầu tiên thì để làm hoa sâm thì chúng ta sẽ cắt sâm nó thành những cái khoanh rất là mỏng. Em sẽ bỏ cái đầu này nó ra này, đó. Và củ sâm như thế này. Đó, chút. Ở đây các bạn thấy củ sâm sau khi ngâm rượu thì rượu nó sẽ ngấm vào bên trong và nó cái màu và nó hơi hơi mềm ra. Nói chung là nó sẽ mềm ra để khi mà mình làm hoa, những cái cánh hoa nó sẽ không bị hỏng. Và thái thì phải thái thật là mỏng này, rồi là thái rất là khó. Và đây thái nó rất dễ bị gãy như thế này. Và để làm hoa sâm thì phải thái rất là cẩn thận này. Đấy, thái được những cái vòng tròn đều một chút, mỏng một chút. Đấy. Và hoa nhân sâm này thì ở đây các bạn có thể thấy thái được những cái vòng tròn như thế này. Và nó mỏng một chút, rất là mỏng, càng mỏng càng tốt, mỏng hết sức có thể. Một cái bông hoa sâm thì chúng ta có thể cắt từ 7 cho tới 10 cái khoanh sâm này. Và bây giờ mình sẽ làm thử. Để làm hoa sâm thì các bạn phải chuẩn bị, thứ nhất là sâm đã ngâm rượu khoảng 1 ngày. Và tiếp theo là chỉ. Đấy, và thái làm sao cho nó rất là đều, khiến khi làm hoa nó sẽ đẹp hơn. Đấy, cần phải có chỉ và có kim để tí nó khâu lại các bạn ạ. Để ngâm rượu đẹp thì người ta làm những cái bông hoa sâm ở trên những cái cây sâm ấy cho vào ngâm rất là đẹp. Tuy nhiên thì em thì mới đầu nhìn thì cứ tưởng là người ta khoét luôn cái bông hoa ở trên cái củ sâm. Tuy nhiên thì không phải các bạn. Họ sẽ phải làm tỉ mỉ từng bông một và mất rất là nhiều công. Có rất là nhiều người làm khéo tay thì nó được đẹp, còn nhiều người không làm khéo tay thì nó sẽ bị méo một chút chẳng hạn. Đó. Và sau khi thái xong thì sẽ được đây, những cái khoanh sâm sau khi thái nó sẽ như thế này. Và khi mà buồn buồn thì chúng ta có thể lấy một cái ăn. Rất là ngon. Nó đã ngâm rượu rồi, ăn xong một tí say luôn. Và đây chuẩn bị chỉ, đây là chỉ trắng, chỉ để tí nữa cho vào khâu. Và sâm ngày hôm qua thì em đã mua đây, chuẩn bị rửa sạch rồi và đã để ráo nước, tí nữa là chỉ cho vào ngâm thôi. Cắt xong hoa thì cho vào ngâm, rất là nhanh và đơn giản. Và đầu tiên thì những cái hoa, những cái lát sâm mà mình đã cắt thì bắt đầu gấp nó vào một chút như là cánh hoa như thế này. Nhị là làm cái nhị đầu tiên này, đấy, gấp vào một chút như cánh hoa như thế này. Và cái nhị thứ hai thì để so le nó sang và tiếp tục lại gấp nó vào. Đấy, cái nhị đầu tiên thì để cuộn nó phải tròn xoe vào bên trong giống như là một cái nhị hoa. Đấy, cuộn tròn nó vào bên trong. Đây, cuộn tròn nó vào như thế này. Cái nhị đầu tiên rất là quan trọng các bạn nhé, cuộn tròn nó vào như thế này. Đấy, và tiếp tục cái nhị thứ hai thì để so le nó ra, sau đó là chúng ta lại tiếp tục cuộn bao quanh cái nhị thứ nhất. Đấy, làm cái này phải rất là tỉ mỉ và nhẹ nhàng. Vì sâm nó đã được ngâm rượu qua 1 ngày rồi cho nên là nó sẽ rất là mềm. Vào đây tiếp tục chúng ta lại bao quanh tiếp đến cái nhị tiếp theo, nhị thứ ba. Đấy, và đây sau khi bao quanh được một chút thì nó sẽ như thế này. Và bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục làm như vậy cho đến khi được một bông hoa khá là to. Cái này thì cần phải đòi hỏi khá là khéo tay. Em thì không được khéo tay cho lắm cho nên là làm nói chung là nó cũng chỉ bình thường thôi. Và nó đang khá là muốn vỡ ra ngoài. Đấy, cái này phải con trai hay con gái làm cái này thì nó không có quan trọng đâu các bạn, chỉ quan trọng là tay nó khéo hay không thôi. Đấy, và đây sau khi làm một chút thì nó đã được một cái nhị hoa như thế này. Đấy, nhị hoa. Và tiếp tục làm to
chút thì nó sẽ được bông hoa to và đẹp hơn. Cái này thì phụ thuộc vào độ khéo tay của từng người. Và khi mà buồn buồn thì lấy một cái và ăn. Sâm nó ngâm rượu rồi thì nó ngọt ngọt đắng đắng. Đấy, và bao thêm một cánh nữa. Nói chung là cầm nó rất dễ bị rơi ra. Và cẩn thận trong cái nhị ở trong là nó tuột hẳn lên bên trên các bạn ạ. Đấy, tại vì mình cầm cái lực ở bên dưới nhiều. Đây nó đang chuẩn bị trồi lên bên trên thì phải ấn nó xuống. Và đây em thấy là nó cũng khá là ok rồi thì em sẽ khâu nó lại. Khâu nó lại thì bắt đầu là khâu thì phải xuyên từ bên trái sang bên phải, rất là cẩn thận. Khâu nó lại, xuyên từ bên trái sang bên phải như thế này. Đấy. Dùng cái chỉ khâu từ bên trái sang bên phải. Sau đó lại tiếp tục ở cái phía đối diện. Khâu từ bên trái sang bên phải. Nói chung là cái này phải làm rất là cẩn thận và nhẹ nhàng. Đấy, khâu từ bên trái sang phải. Sau đó là chúng ta quấn quanh một vòng để cố định cái nhị ở bên dưới. Tóm lại là các bạn cứ khâu làm sao cho nó cảm thấy cho nó chắc và nó không bị nóng, nó không bị rơi ra là được. Đấy, cứ khâu trái sang phải này. Sau đó lại khâu từ bên trái sang bên phải. Khoảng 3 lần là ok. Là có vẻ là nó sẽ cố định được cái củ sâm. Đấy. Vào đây. Sau khi cắt xong là khâu xong thì nó được một cái củ đầu tay của em đây. Hoa sâm đầu tay của em. Nhìn nó thế nào ạ? Và sau khi khâu xong thì chúng ta sẽ cắt cái phần chỉ đi. Chỉ nó khâu xong rồi nó khá là chắc các bạn ạ. Đây. Cắt cái phần chỉ đầu cuối đây đi. Đấy. Sau đó là cái chỉ đầu và chỉ cuối thì chúng ta có thể buộc nó lại để nó chắc hơn, để nó đỡ phải tuột. Còn nếu mà không buộc thì mình thấy nó cũng không rơi được ra đâu. Đấy. Sau khi buộc lại thì được bông hoa sâm như thế này. Bông hoa sâm này thì bây giờ sẽ bẻ những cái cánh hoa ra. Bẻ những cái cánh hoa ra như thế này. Đó, bây giờ những cái cánh hoa sâm nó đã mềm, mình cho vào rồi thì bẻ nó ra. Các bạn cắt càng mỏng thì bẻ nó sẽ ra càng đẹp và nó càng tự nhiên hơn. Và đây do em cắt hơi dày. Cắt mỏng thì nó dễ bị nát với nó bị gãy các bạn. Và đây bây giờ em đã được một bông hoa sâm te tua. Đây gọi là bông hoa sâm te tua nhất được từng thấy ở trong lịch sử hoa sâm Hàn Quốc. Chết cười cả nhà ơi. Đấy, thấy em khéo tay chưa? Có ai thấy em khéo tay chưa? Được một bông hoa sâm này. Đây là hoa sâm các bạn. Và tí nữa em sẽ cho lên một củ sâm, ví dụ như củ sâm như thế này. Một củ sâm như thế này khi mà chúng ta ngâm thì chúng ta sẽ cho ngâm thế nào nhỉ? Cho ngâm nó phải ngửa lên này đúng không ạ? Bắt đầu là dính cái bông hoa vào đây. Ví dụ như đây nó có một cái khe này. Bắt đầu dính cái bông hoa vào đây, nhìn như vậy thôi, nhìn nó xấu xấu thôi, nhưng mà đây giờ mình sẽ khâu luôn vào cái cây củ sâm này luôn nha các bạn nhé. Bông hoa sâm đầu tay của em. Thì bây giờ em sẽ khâu luôn một củ sâm này. Đấy. Củ sâm này bây giờ khâu luôn nó vào. Bình thường thì người ta sẽ cho một cái tăm. Người ta sẽ cho một cái tăm vào, sau đó là người ta cắm luôn vào cái củ. Tuy nhiên thì bây giờ đây, khâu luôn vào cái nhánh sâm này đi. Đấy. Bây giờ em sẽ khâu vào cái nhánh sâm này để cho nó giống như là cái cây sâm này nó mọc hoa. Đấy, cái nhánh sâm này nó mọc hoa. Đấy. Nói chung là cái này là làm phải rất là cẩn thận và rất là khéo tay đây. Sau đó là khâu xuống bên dưới một cái thì bắt đầu chúng ta lại chỉ khâu lên một cái, làm sao để cho nó cố định cái củ sâm này vào. Mình nghĩ là lấy cái tăm nhọn đầu ấy các bạn, cắm một cái là nó dính vào luôn. Khâu này nó lâu hơn, có vẻ khó hơn một chút. Đấy, khâu này có vẻ là khó hơn một chút. Tuy nhiên thì em quên mất không mua tăm rồi. Mọi người lần sau làm thì nhớ lấy cái tăm nhé. Đấy, sau đó là buộc nó cố định vào cái thân sâm. Sâm ơi là sâm đừng có rơi ra là em buồn lắm. Sâm ơi, sâm ơi, sâm ơi, sâm ơi. Không biết là em đang hát cái nhạc gì nữa cơ. Khổ lắm, thỉnh thoảng cứ thần thơ. Dạo này làm thì chả có đi làm.
ăn rồi ở nhà ngoái ra ngoái vào nên người nó cũng không được bình thường các bạn ạ. Đấy, khâu xong rồi, khâu xong rồi. Sâm có rụng không? Sâm có rụng không? À đấy, và bây giờ đã được một bông hoa sâm ở trên một củ sâm. Đây là tác phẩm đầu tay của em các bạn ạ. Và đây cái bình sâm đây. Bình sâm đây, và bây giờ cho vào thử xem nhìn nó có đẹp hơn nhé. Cả nhà nhé, bây bông hoa em vừa mới làm xong đây. Và bây giờ cho vào trong bình nào. Ai cẩn thận, nhẹ nhàng rất là nhẹ nhàng, tình cảm. Đó, nó sẽ như này, bắt đầu cánh hoa nó bắt đầu rụng xuống. Ấy. Ai. Và đây, một bông hoa đầu tay cho vào cái bình, rủ mất một cánh. Đây là do chỉ nó không có cứng các bạn, chỉ nó mềm cho nên nó đang bị rủ xuống. Với lại cái kỹ thuật làm hoa của em nó vẫn chưa được ổn lắm. Cái này là kỹ thuật em vừa mới học được cho nên là bây giờ đang tiếp tục thực hành các bạn ạ. Và bây giờ em sẽ làm bông hoa thứ hai để xem là tay nghề nó có lên được tí nào không các bạn nhé. Và đây bông hoa thứ hai thì phải rút kinh nghiệm, nhất là cái nhị của nó càng mỏng thì càng tốt. Cái nhị ở bên trong ấy nó càng mỏng thì càng tốt. Mờ quá không nhìn rõ hả? Mờ lắm ạ. Để em tiến lên một chút nào. Trời ơi, sao mờ thế nhỉ? Chắc là do wifi hay như thế nào, em hy vọng là hay là do wifi của chú anh ấy, chứ chú em là em phát trực tiếp ở tại nhà cho nên wifi khá là mạnh. Đầu tiên là cái nhị sâm đây, chắc tại em ngồi xa quá nên không nhìn rõ đấy ạ. Đây cái nhị sâm đây thì chúng ta sẽ cuốn tròn nó lại như thế này. Đó, sau khi cuốn tròn cái nhị sâm đầu tiên thì bắt đầu lại bọc tiếp cái nhị thứ hai ra bên ngoài của cái nhị sâm này. Cái này là phải làm càng nhiều thì tay nó càng khéo các bạn. Ở bên Hàn Quốc thì họ cũng bán cả một cái bình ngâm rồi ấy, mà họ đã cắt hoa cả cây sâm luôn. Đấy, xong rồi đến nhị thứ ba. Cái này là cần phải rất là kiên nhẫn đấy, một bông hoa sâm này làm cũng khá là tốn thời gian. Đấy, cái nhị thứ ba, đây bao quanh như thế này. Và đây các bạn này thấy nhị nó sẽ tròn tròn, các bạn cứ làm sao mà nó giống như một bông hoa là được. Mình nói chung là làm của nhà lá vườn mà. Chứ còn nếu mà như nghệ nhân họ làm thì chắc chắn là chuẩn và đẹp rồi. Còn như mình đây thì mình làm, nhưng mà mình thấy là cắt hoa ra để vào nó đẹp hơn các bạn ạ. Ví dụ như củ sâm như thế này, mình mua củ sâm to như thế này để ngâm rượu nhé, thì mình cắt hoa thì mình chỉ cắt cái loại sâm nhỏ thôi, đừng có cắt sâm to quá. Vào đây hôm qua em rửa thì nó bị gãy mất một cái nhánh như thế này. Bây giờ cho vào ăn các bạn. Sâm tươi đúng là ăn phê luôn, giòn ngọt. Đấy, cho tiếp cái nhị thứ ba. Em sẽ làm nhanh một tí không này. Đấy. Sâm tươi các bạn cứ có thể là chỉ cần chấm mật ong ăn thôi, rất là thoải mái. Rất là ngon. Đây, nó cũng thành một bông hoa như thế này. Cứ xếp từng cánh một các bạn ạ. Xếp càng to càng đẹp, tại bông hoa nó to nhìn nó phê hơn. Đấy. Ok, em thấy nó to cũng được rồi đấy. Và bây giờ em sẽ khâu nó lại. Khâu chỉ các bạn dùng chỉ trắng. Đầu tiên thì khâu từ đấy. Rất dễ đâm vào tay. Và cầm sâm nó khá là to cho nên là nhìn có vẻ nó sắp trồi lên bên trên. Cái nhị sâm nó sắp trồi lên bên trên, phải ấn nó xuống, tại vì cái nhị sâm ấy chúng ta phải cố định nó ở bên dưới. Nếu mà nó trồi lên bên trên nó sẽ rất dễ bị rơi ra và nó sẽ dễ bị hỏng. Đấy, thật là không dễ tí nào. Đây là bông hoa sâm thứ hai mà em làm mà nhìn nó có vẻ như là sớm ơi là sớm. Khâu từ trái qua phải rồi lại từ phải qua trái, khâu ở dưới đáy ấy các bạn nhé, đừng có khâu ở bên trên là tí nó không xòe hoa ra đâu. Sâm các bạn nên ngâm kỹ một chút thì là nó không sợ nó bị gãy, cũng không sợ nó bị
Sau khi ôm từ trái qua phải, phải qua trái thì chúng ta quấn một vòng. Nói chung là cứ khâu bao giờ thấy nó chắc thì thôi các bạn ạ. Em này em cứ khâu khoảng mấy vòng ấy. Đấy. Sau khi em cầm nắn em khâu xong thì nó cũng thành một bông như thế này. Và đây bây giờ đã được một bông hoa sâm như thế này đây. Mọi người xem like nhớ like video giúp em nhé. Và có ai nhìn rõ bông hoa sâm đầu của em không ạ? Đây là bông hoa sâm thứ hai mà em đã cắt. Bông hoa sâm thứ hai. Và bây giờ để nó đẹp hơn thì các bạn có thể bẻ cánh nó ra. Tuy nhiên thì em thấy là bẻ cánh nó ra tí nữa cắm vào củ sâm thì nó dễ bị rụng nếu mà mình khâu không có chắc ấy. Và đây khi mà bông hoa sâm mà mình cho nhiều cái lớp sâm vào mà mình khâu nó lại thì nhìn nó cũng không đến nỗi nào đâu. Mình cho vào trong bình ấy thì có lẽ là nhìn là vẫn đẹp đấy. Và đây bây giờ sẽ cho vào củ thứ hai. Ăn sâm ngon ngốp ạ. Các bạn biết tại sao mà người Hàn Quốc tuổi thọ trung bình của họ rất là cao không ạ? Bây giờ ở Hàn Quốc tuổi thọ trung bình khoảng từ 70 tới 75 tuổi. Vì họ hay ăn sâm mới hay ăn mấy cái đồ bổ bổ này. Và đây củ sâm như thế này thì chúng ta có thể cho cái hoa sâm nó vào giữa. Như thế này thì ngâm thì thường nó sẽ đây, ví dụ như cho nó vào giữa chỗ này. Giữa chỗ này. Đấy. Giữa chỗ này thì như thế này nó sẽ được giống như là củ sâm nó mọc hoa ra. Đấy, nhìn nó có vẻ là sinh động hơn và đầy sức sống hơn. Thì mua cái tăm nhọn đầu ấy, các bạn chỉ cần cắm xuyên nó vào là được. Nhưng mà bây giờ em đang không có cái tăm nhọn đầu, em đang không biết là phải làm như thế nào đây. Quên không có mua các bạn ơi. Ở đây bây giờ em lại phải khâu tiếp vào củ sâm. Nghe có vẻ khá là cầu kỳ nếu mà khâu vào như thế này. Thôi để em buộc vào cái rễ này vậy. Nếu mà có cái tăm ấy thì nó sẽ đơn giản hơn và dễ hơn rất là nhiều. Do không có cái tăm xem nào. Sẽ xiên vào cái củ rễ sâm. Đây có mấy cái rễ sâm mà. Không dễ chút nào. Làm cái này phải rất là lâu, cầu kỳ và tốn thời gian. Bạn nào nói chung là cũng phải có kiên nhẫn nữa đấy mới làm được. Đấy, và bây giờ em đang phải xuyên từ bên trái qua bên phải đây. Ơi, đúng là hy sinh vì nghệ thuật không hề dễ dàng. Làm thế nào đấy cho nó dính vào. Nó lại sắp tả tơi rồi các bạn ạ. Bạn nào lần sau làm hoa sâm thì nhớ chuẩn bị tăm nhé. Đấy, phải kéo nó vào thì nó mới dính như này. Đây. Và bây giờ cái bông hoa sâm nó đang dính vào cái cây sâm như thế này. Và ngửa lên một chút thì nhìn nó thành hoa sâm, còn ngửa xuống một chút thì hoa sâm rủ. Thả chỉ ra thì nó rủ mất. Tốt nhất là các bạn nên lấy cái tăm ấy thì mình cắm thẳng vào cái thân này của nó. Còn đây em đang cố định nó vào cái rễ này cho nên nó không được nó đang không được cố định cho lắm. Đấy là một phần sai sót về phần chuẩn bị của em các cả nhà. Chắc là em phải ra ngoài trong siêu thị kia. Đây các bạn có thể thấy cái kim của em nó cứng ấy, cắm một cái thì nó dính thẳng vào như thế này. Còn nếu mà ví dụ như mà cái chỉ của nó hơi mềm một chút cho nên là nó mới rơi ra. Ôi rồi ăn sâm ngon quá, bây giờ phải lấy thêm cái rễ. Đây là cái rễ nó rơi ra ngày hôm qua rửa ấy. Tại vì sâm rửa thì nó phải dễ bị gãy. Tại tay em rửa hơi mạnh một chút, tay nông dân mà. Không ăn thua. Nói chung là đây, hoa sâm tả tơi. Sâm tả tơi rơi rụng của em bây giờ cũng chỉ em nghĩ là thế này thôi. Làm thế này đi. Ok. Buộc nó vào đây. Buộc tạm nó vào đây. Và đây bông hoa sâm tả tơi của em là bông thứ hai đây. Em nó có ra bông hoa sâm không? Đấy, hoa sâm rồi cả nhà ơi, hoa sâm, bông hoa sâm thứ hai của em. Tác phẩm thứ hai. Đó. Nó cắt kỹ ra. Chỉ nhìn không có rõ đâu các bạn nên yên tâm nhé. Tại vì sâm nó cũng trắng mà. Đấy. Rồi bắt đầu là giờ lại cho trong bình. Một cái bình này hôm nay là em đi ra ngoài
Này siêu thị ấy, mua bình này mất 20.000 luôn. Ở Việt Nam mình thì chắc là mua bình chắc thì cũng mất 100.000, 120. Bình nào đắt thì cũng phải 200.000 nên cũng chẳng rẻ đâu nhỉ. Đấy. Và em hãy cho sâm vào trong như này. Vì cái củ sâm nó rất là to cho nên bây giờ em đang không cho được vào trong lọ. Đây, nó đang phình ra chỗ này. Đây gọi là sâm. Đây. Bố xẻ hết cả chân cả tay ra thế này. Nhét vào. Đấy, nhét vào. Cẩn thận không hỏng hoa. Nhẹ nhàng nhẹ nhàng. Thế đâu cái củ sâm dưới. Thế rồi em mua cái bình này hơi nhỏ hay thật. Thế thì để 2 củ ấy nhỉ. Đấy, áo kẹp có. Khó khăn quá. Này. Thế là cái củ sâm ở bên dưới với cái củ sâm ở bên trên. À đây được rồi. Có thế này cũng được. Đấy. Một hoa sâm thứ hai thì cái rễ sâm thứ nhất nó đang chèn vào đây, giờ em phải bỏ cái rễ sâm này cho nó dịch xuống một tí và kéo củ sâm này lên. Sâm ơi. Đấy. Kéo lên và xoay cái hướng hoa sâm nó cùng một hướng. Đấy. Hoa sâm bây giờ bắt đầu cánh hoa tả tươi. Hoa tả tươi. Đấy, được 2 bông hoa sâm các bạn thấy nó đẹp hơn chưa? So với cái bình sâm. Đây. Cái bình này nhẹ nhẹ thì em cầm tạm cái bình này cả nhà nhá. Ui dồi ôi đây. Cái bình không có hoa so với cái bình có hoa nhìn nó khác không ạ? Đâu nhỉ? Đây hoa đấy, hoa nó còn long lanh chứ gió chứ rung rung đấy chứ. Đấy. Cái bình không có hoa thì nhìn nó đơn điệu và nó thiếu sức sống hơn, còn cái bình có hoa nhìn nó sinh động hơn rất là nhiều. Mình thấy là bạn nào mà muốn làm một bình sâm thì tốt nhất là nên cắt hoa, rất là ok. Làm thì cũng không khó đâu, nói chung là như em đây là tác phẩm đầu tay, bây giờ đang rụng rời như thế này và đang thiếu kinh nghiệm một chút. Lần sau thì thứ nhất là mình đây chỉ mình buộc hoa chắc một chút, và thứ hai là có cái kim tăm mà các bạn hay tăm răng đấy, kim tăm nhọn đấy thì nó cứng mà mình cắm thẳng vào cái giữa cái chỗ thân sâm, nó rất là đơn giản. Hôm nay thì em dùng chỉ em khâu vào cho nên nó đang hoa nó đang rất là ẻo lả như thế này, tuy nhiên thì nhìn nó rất là sinh động. Đây, 1 bông này, 2 bông này, đó. Và đây ví dụ như một bình như thế này, hoa sâm thì không tốn bao nhiêu sâm đâu. Đây mình cắt một củ sâm ra thì bây giờ vẫn còn một nửa này, và đây chỗ này vẫn còn rất là nhiều. Thỉnh thoảng buồn buồn này, lấy một cánh ăn chơi, rất là tốt. Một ngày thì cứ ăn một miếng sâm nhỏ như thế thôi là cũng đã đảm bảo cho sức khỏe của bạn rất là ok rồi. Và đây sâm, sau đó là bây giờ là mình chỉ cần đổ nước vào thôi, đổ nước trắng vào các bạn. Đây đã chuẩn bị sẵn rồi. Ê, mời cả nhà cùng xem em đổ vào nó có rụng hoa đúng không nhá. Này, dịch ra một chút. Đấy, 1 bông hoa sâm, 2 bông hoa sâm. Ok. Oh my god. Và đây nước trắng đổ vào. Tốn lắm. Đấy. Ý, sắp đầy rồi. Các bạn có thấy hoa nó lung linh trong nước không ạ? Lung linh trong nước, đổ ngập sâm, đổ ngập. Ngập rồi đấy. Ôi rất là ok. Đã ngập sâm. Và bây giờ em đã được một bình rồi. Lẽ ra thì làm nốt củ này cho vào nhưng chắc là không cho vào được các bạn ạ, tại vì cái bình này nó cũng nhỏ. Cho 2 củ như thế là nhìn nó cũng đẹp rồi, còn củ này thì em để dành mai em làm tiếp cái bình nhỏ nữa để cho nó đẹp hơn. Mọi người nhớ like video giúp em nhé. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Và đây hoa sâm, mọi người thấy bông hoa lung linh trong nước. Bông thứ hai lung linh trong nước rất là đẹp. Em thấy cái tay nghề của em cũng tuyệt vời quá cơ. Đấy, cắt được 2 bông hoa rủ. Thật là tuyệt vời. Đấy. Và hoa đã xong, bình đã xong vào đây. Cái bình này nó đặc điểm là nó có cái nắp này nhìn nó đẹp hơn. Nó đắt ở cái nắp này các bạn ạ. Còn ở ra siêu thị bình thường ấy, mua một cái bình nó chỉ giá 5.000 won thôi. Ok, chào cả nhà. Và đấy, cái bình này thì nó có cái này nó vàng này, và nó có cái con rùa. Đây là con rùa. Theo phong thủy thì là nó có gọi là hái lộc về cho mình. Những cái bình rượu như thế này đặc biệt là mình để ở phòng khách ấy, cho những cái con rùa vào nó hái lộc, nó mang lộc về, cảm thấy rất là ok. Và đây bây giờ xoáy vào như thế này. Nhiều người thì họ có thể mua thêm cái hoa nhị nhuệ tây ở miền Nam là hay dùng với các bạn, hoa nhuệ tây, hoa nhị tây gì đấy, là cho vào rắc vào nó có thêm màu đỏ nữa rất là đẹp. Tuy nhiên thì hoa đấy rất là đắt. Nhị hoa nhuệ tây, hoa nhị nhụy tây em không biết nhưng em thấy người ta dùng rất là nhiều, giúp cho dễ
ngủ ngon hơn và nói chung là giúp cho tinh thần mình nó tốt hơn. Cái hoa đấy nếu bạn nào có điều kiện thì có thể mua thêm cái hoa đấy cho vào. Và đây em đã thành công xong 2 củ sâm nhé các bạn. Bình này là 2 củ sâm. Và đây nhìn vào trong nó có nước nên nó cũng long lanh hơn rất là nhiều. Dù 2 bông hoa sâm rủ của em nó khá là tuè tuẹt đấy, hoa nó đang nở rất là hăng say, tuy nhiên thì cũng rất là ok đúng không ạ. Và ngày hôm nay thì đã khoe với mọi người thành quả đầu tay của em và một bình rất là đẹp như thế này. Hy vọng mọi người đã xem một video làm hoa sâm rất là ok. Hy vọng là lần sau mình sẽ like tiếp nhé. Hôm nay thì mình like đến đây thôi. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những lần like tiếp theo.